Let's pay homage to the Buddha, the fully enlightened one. Tất cả chúng ta cùng niệm Phật vào nhé. Namo tassa bhagavato arahato samma sambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato samma sambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato samma sambuddhassa. I will pay respect to the Buddha, the fully enlightened one. Buddha bodhaya titi tantoyo dhamataya sa. Dhamataya tanto dhamante no vadranaya sa. Nibuddho nibbanataya tan lokadrananami. Lokatrano lokathumai kusaya tasu phito mudo. Yo nago buddha naga miro yati asindi atota chinyaswa pyadi. Buddha disali kurorai to 20 no muvi phit Bodhaya sa chutai ta tu bo lu ro ko tu ten lin ti ja pa si chin chu nga legao. Tanto kuro ga bin yin chi ro mu vi phit yue. Dhammataya sa chutai ta tu bo lu ro ko tu me yin chi ja si chin nga legao. Tanto kurai ga bin kileta upu khate yin do mu vi phit yue. Dhammataya sa chutai ta tu bo lu ro ko tu me yin kileta pu nyin ja pa si chin nga legao. Dino vatanaya na uangara chango. Kutan thok chao kuro dan yauk pi phit yue ta lien. Dharanaya sa kuro thatu chutai tu rok ni buddha wan ma ve kando. Kutan thok chao yauk ja ba si chin chu nga legao. Ni buddha kileta pranippan win san yuk te. Kuro dan nyin do mu vi phit yue. Nibbanataya sa kuro thatu we ni lu ro ku khate nyin ja pa si chin chu nga legao. Dhamma ni zili na dhamma sakko. Tite di karuna shi tha metta phit ho ja ro mu khet ma pi. Lokatrana lokathumai kusaya tasu phito mudo. Danaga buddha naga miro yati asindi atota tu nyaswa phyaku. Nami namami ko no nalong tong song pyao pyo. Mango shyo ye gado myano lesong mo ye. Shiko uyopa i myaswa phya myaswa phya. Sadhu sadhu sadhu. What are we talking about? Do you remember? Chúng ta đang bàn luận về chủ đề gì? Quý vị còn nhớ không? Why do we need meditation? Why do we need to practice meditation? So,
I have introduced all of you. Why do we need to practice meditation? Tôi đã giới thiệu đến quý vị phần đầu tại sao chúng ta cần phải thực hành thiền. Today I will explain all of you how important meditation practices. Như hôm nay tôi muốn giải thích cho tất cả quý vị và các bạn ở đây là việc hành thiền nó quan trọng như thế nào. Before explaining, I want to ask you one question. Trước khi giải thích, tôi muốn hỏi quý vị và các bạn một câu hỏi. Living and dying is part and parcel of life. Sống và chết, sinh và tử, nó có khung trong cái cuộc đời này. Do you agree with it? Quý vị và các bạn có đồng ý về cái quan điểm này không? Do you know how to live? Thế quý vị và các bạn có biết sống như thế nào không? Can you give me an answer for this question? Do you know how to live? Quý vị và các bạn có thể cho tôi một câu trả lời là chúng ta cần phải sống như thế nào không? I ask very simple. Do you know how to live? Tôi hỏi một câu hỏi rất là đơn giản. Quý vị và các bạn có biết cách sống không? Okay, please don't give me an answer if you don't want. But give me an answer for this question. Do you know how to die? Tôi không muốn quý vị phải trả lời chứ quý vị không muốn, nhưng mà xin hãy trả lời tôi một câu hỏi khác. Thế quý vị biết cách chết như thế nào không? Stop breathing. Yeah, for sure, when you die, your breathing will stop. But this is not the way of knowing how to die. Có một câu trả lời là ngừng thở thì sẽ chết. Nhưng mà thầy nói rằng là không phải đó là cái cách. Ở đây tôi sẽ muốn nói một cái câu trả lời là làm thế nào để chết. Do you know how to die? We die in every moment. You don't really understand. Và có câu trả lời rằng là tất cả chúng ta đang chết trong từng giây phút. Và thầy trả lời rằng là thực sự thì các bạn chưa thể hiểu được cái vấn đề đó. Yes, for those who know and who see ultimate reality, they see that every moment it is arising and perishing. Yeah, this is from the ultimate point of view. But for all of you, those who don't see, who don't know, ultimate reality has no such realization. That's why my question is related to your simple life. Do you know how to die? If you don't know, I will explain how to die. If you know, I will not explain. Đối với những ai mà đã thấy và biết được bản thể của Pháp tối hậu hay còn gọi là bản thể của Pháp chân đế, thì vị ấy đồng nghĩa đã biết được các cái Pháp sanh và diệt như thế nào. Nhưng mà đối với những ai chưa thấy và biết cái sự sanh diệt của những Pháp chân đế này thì người không thể biết được người chết nó như thế nào. Cho nên liên quan, tôi muốn đặt câu hỏi này để cho quý vị suy nghĩ. Cái câu hỏi này nó liên quan đến cuộc đời, cuộc sống đơn giản của quý vị.
Nếu như mà quý vị biết rồi thì tôi sẽ không trả lời. Nhưng mà nếu mà quý vị chưa biết thì tôi sẽ giải thích. Should I explain? Tôi cần phải giải thích không? Yes. What I'm going to explain is what one of the yogis questions related to his questions on last Dhamma talk day. Cái điều mà tôi sắp sửa giải thích ra đây nó liên quan tới cái câu hỏi của một vị thiền sinh trong cái đêm thuyết giảng trước đó. How to die and how to practice meditation. These two are connecting. Làm sao để chết và làm sao để thực hành thiền, hai vấn đề này có liên quan với nhau. According to the Buddha's teaching, after humans being die, not many those who can be reborn as humans. Not many those who can be reborn as celestial beings. Only very few can be reborn as humans, can be reborn as celestial beings. Theo những gì Đức Phật đã dạy, thì sau khi con người ta chết đi, không nhiều trong số đó được sinh về trong cõi người này, sinh vào trong những cảnh giới thiên dục giới và những người mà được sanh vào trong thế giới con người và những người sanh vào trong thế giới chư thiên dục giới thì rất là ít. One day, when the Buddha was with many his disciples, he expounded the Dhamma. Một ngày nọ, khi Đức Thế Tôn đi cùng với hàng môn đệ của Ngài là chư vị tỳ khưu, thì Ngài đã giải thích. You may have heard that Dhamma. Có thể quý vị trong chúng ta đây đã nghe cái bài pháp này rồi. But now I will explain all of you from different perspectives. Nhưng hôm nay tôi sẽ giải thích cho tất cả quý vị theo những quan điểm khác nhau, theo những góc cạnh khác nhau. One day, when the Buddha was with many his disciples, he took a little bit of soil on his fingernail and asked the bhikkhus a question. Một ngày nọ, khi Đức Phật cùng với tăng đoàn các vị môn đồ của Ngài đi hoằng pháp, thì Ngài nhặt lấy một ít cát ở dưới đất và bỏ và đặt vào trong móng tay của Ngài, rồi Ngài hỏi chư vị tỳ khưu như thế này. What is the question? Bhikkhus, which is more, a little bit of soil that I have taken on my fingernail and a great earth? Này các thầy tỳ khưu, cát ở đâu là nhiều hơn? Cát mà Như Lai, cát ở trên móng tay Như Lai, hay là cát trên địa đại này? Cát ở nơi nào nhiều hơn? Quả đất địa đại. If the Buddha asks all of you, what is your answer? Nếu Đức Phật hỏi câu hỏi này, nếu mà Đức Phật hỏi quý vị câu hỏi này thì câu trả lời của quý vị là gì? Is it difficult question? Có phải là câu hỏi khó không? Even a child can give an answer. Thậm chí là một cậu bé cũng có thể trả lời được câu hỏi này.
Now you all know what is the difference. How much difference these two are. Tất cả quý vị ngồi đây, bây giờ, ngay trong lúc hiện tại này, tất cả quý vị đều biết được câu trả lời. If I am the one who needs to make comparison, I dare not make comparison these two. Nếu như tôi là những người mà đặt ra cái câu hỏi này, thì tôi cũng dám chắc tôi là người nếu như mà tôi là những người mà so sánh đem ra câu hỏi để mà so sánh đất ở trên móng tay và đất ở trên địa đại, thì tôi cũng là người dám đặt ra câu hỏi này. Why is it so? Tại sao vậy? If I ask this question by myself, without quoting the words of the Buddha, you may complain me, Bande, why do you ask me this question? These two are completely different. I think you don't need to ask such question to me. You may complain to me. Nếu như mà tôi là cái người mà hỏi những câu hỏi này mà không có liên hệ tới cái câu hỏi của Đức Phật, thì có lẽ mọi người ở đây sẽ phàn nàn với tôi. Tại sao Ngài lại đặt ra cái câu hỏi mà nó quá rõ ràng như vậy? Bande, I think you're wise. Why do you ask me a little bit of soil on your fingernail and the great art? Quý vị sẽ đặt ra câu hỏi là Bạch Ngài, tại sao Ngài hỏi cái câu hỏi đem so sánh đất ở trên móng tay của Đức Như Lai với lại đất ở trên của đất này? Are you going to complain me? Thế quý vị và các bạn có phàn nàn tôi về cái điều đó không? Maybe. Có lẽ quý vị sẽ phàn nàn. But Buddha has no hesitation to ask this question, comparing such two different things. Nhưng mà đối với vị Phật toàn giác Đức Thế Tôn, Ngài không hề do dự khi đặt ra câu hỏi này. Who is the Buddha? Vậy Đức Phật là ai? Who is Venerable Revata? Và thầy Revata là ai? You know. Okay, Buddha is omniscient. Venerable Revata is who follow his teaching. So these two persons are very different too. Đức Phật là một vị Phật toàn giác, còn thầy Revata chỉ là người thực hành theo. Hai cái sự so sánh này rất là khác nhau. As the Buddha knows everything. If he wants to know, he can know everything. That's why he is called omniscient Buddha. Đức Phật Ngài biết tất cả mọi thứ, vì vậy cho nên Ngài được gọi là vị Phật toàn giác. Whatever he wants to know, if his mind inclined to know, he knows those things what he wants to know. Bất kể lúc nào Ngài muốn biết một điều gì, Ngài chỉ cần khởi lên cái ý là lập tức Ngài biết được cái điều Ngài cần muốn biết. There is nothing which can cover his omniscient knowledge. Chẳng có một điều gì có thể che đậy cái trí toàn giác của Ngài, toàn giác trí của Ngài. In the Buddha's eyes, he saw that many, after they died, they could not be reborn in a good realm. Và trong con mắt của Ngài, trong Phật nhãn, rất nhiều người không thể nào sinh vào những cái cảnh giới tốt lành. Okay. It is very logical. It is very reasonable. Cái điều đó là cái điều rất hợp lý. Cái điều đó là cái điều mà khả tin được. Today I will let you consider giving a practical example. Hôm nay tôi sẽ giải thích theo cái quan điểm thực hành.
Do you know how many people, how many yogis are practicing at part of main center? Thế quý vị ở đây có For biết the whole year. Thế quý vị ở đây có biết được là bao nhiêu vị hành giả đang thực hành thiền tại trung tâm thiền Phao chi nhánh chính thiền lâm viện Phao hay không? Thực hành qua nhiều năm. Have you ever heard? Quý vị có từng nghe chưa? Over 1,000. They're practicing for the whole year round. Hơn 1.000 vị thiền giả đã thực hành năm này qua năm khác. Are there much in number? Số lượng đó có nhiều không? Or are there few in number? Hay là ít? Much or few? Few in number. Few in number. Số lượng đó là ít. So, part of forest monastery is established near the part of village. Thiền lâm viện Phao được hình thành nên gần cái ngôi làng Phao. In this part of village, there are a lot of villagers staying there, living there. Ở tại ngôi làng Phao đó thì có rất là nhiều dân làng, rất là nhiều người dân trong làng. I think there will be 100,000, more than 100,000. Có lẽ là con số người dân ở trong làng đó trên 100.000 người. Which is more? Yogis in part of and villagers in part of. Số lượng người nào là nhiều hơn? Số lượng hành giả ở trong thiền lâm viện Phao hay là ở trong ngôi làng Phao? Yes, you know. So, near the part of, there is a city, big city. It is called Molemyan. This is the third city of Myanmar. Ngôi làng Phao thì cũng gần một cái địa hạt, một cái thị trấn hoặc là thị trấn Molemyan, một cái thành phố Molemyan. Đây là một cái thành phố thứ ba nổi tiếng lớn thứ ba ở Myanmar. So compared to the number of yogis, those who are practicing as part of meditation center, and those who are living in the Molemyan, out of comparison. Không thể nào đem đi so sánh cái số lượng thiền giả đang thực hành ở thiền lâm viện Phao với là người dân ở trong thành phố Molemyan được. Đó là điều không thể so sánh. So all the practitioners know, those who go from one center to another, there is no any center in Myanmar and in the world too. Those who are practicing as much as in part of main center. Số lượng hành giả thực hành từ cái trung tâm thiền này sang trung tâm thiền khác cũng vậy, đem so sánh với số lượng thiền giả ở trung tâm thiền Phao thì nhiều hơn, rất là nhiều. So compared to the number of yogis, those who are practicing as part of forest monastery, and people those living in the world, should I compare these two? Thế tôi có nên so sánh cái số lượng hành giả đang hành thiền ở tại trung tâm thiền Phao với số người trên thế giới này hay không? Tôi có nên so sánh? Which is more? Số lượng nào là nhiều hơn? The number of yogis those who are practicing as part of is similar to a little bit of soil on the fingernail. Số lượng thiền giả đang thực hành thiền tại thiền lâm viện Phao giống như là số cát trên cái móng tay này. All the people in the world, those who are pursuing after sensuality, are like a great earth.
số lượng người mà đang chạy theo, có khuynh hướng chạy theo thụ hưởng dục lạc, ngũ dục công đức, ngũ dục các căn là được so sánh như là đất ở trên địa cầu này. The example given by the Buddha, is it reasonable? Cái ví dụ mà Đức Phật đưa ra ở đây là khả tin hay không, là logic hay không, là hợp lý hay không? Those people in the world, those who are pursuing after sensuality, they are trying, they are finding the way to live. Những người đang chạy theo thụ hưởng dục lạc, họ cũng tìm kiếm cái cách để mà tồn tại, để mà sinh sống. What are humans doing in the world? Là người đang làm gì trên thế gian này? What are they doing? Họ đang làm gì vậy? Do you know it? Thế quý vị có biết không? Making good and bad karma. Finding happiness. Có ý kiến về cho rằng họ đang đi tìm kiếm hạnh phúc, niềm vui hạnh phúc. Okay, I have asked this question to many different people. They give me different answers. Tôi đã từng hỏi câu hỏi này đối với rất là nhiều người và họ đã cho tôi những câu trả lời khác nhau. If I ask this question to 100 people, they will give me different answers too. Nếu mà tôi hỏi câu trả lời này, câu hỏi này đến 100 người thì hầu hết họ cũng sẽ cho tôi những câu trả lời khác nhau. People have different faith. People have different occupation. People have different way of living. Mọi người khác nhau về cái đức tin, khác nhau về công việc và cũng khác nhau về cách sinh sống, cách tồn tại. People have different inclination. Khác nhau về căn tánh. People have different ambition. Khác nhau về hoài bão. People have different expectation too. Và khác nhau về sự mong mỏi. That's why, according to their expectation, according to their inclination, according to their faith, according to the way they grown up, they may do accordingly. That's why there will be many different things people are doing. Many different things. Many different. What are people doing? So they are doing many different things. Bởi vì họ có khác nhau về đức tin, họ khác nhau về hoài bão, khác nhau về cái cách sinh sống, cách tồn tại, nên tất cả những cái gì họ đang làm là khác nhau. Because of this reason, they will give different answers. Vì cái lý do đó mà họ đã cho ra những câu trả lời khác nhau. So one gentleman gave me an answer for happiness. Another person, another gentleman gave me an answer doing good and bad karma. Okay, so if I ask another one, they will give me another answer. That's why, according to their understanding, according to their education, according to the way they grown up, they will give me an answer differently. Chính vì vậy mà khi hỏi câu hỏi này thì một vị thiền nam cư sĩ đã trả lời cho tôi là mục đích sống là để tìm kiếm hạnh phúc, và người khác thì cho tôi một câu trả lời khác, đó là làm những cái việc thiện, làm những cái nghiệp thiện cũng như là ác, và người khác thì cũng cho tôi một câu trả lời khác. Điều đó chứng tỏ rằng là những câu trả lời khác nhau theo
cái suy nghĩ, cái sự hiểu biết của từng người theo cái hoàn cảnh sống và theo cái hoàn cảnh sinh trưởng của từng người. Even though nationalities are different, occupations are different, religious faith are different, inclination are different, I want to give the same answer for those different in all these things. For those who hold such different point of view and inclination. Và vì khác nhau về chủng tộc, vì khác nhau về quốc độ, đất nước, vì khác nhau về niềm tin tôn giáo, vì khác nhau về công việc và vì khác nhau về and I want to give all of you that all of them are doing the same thing, even though they are living, they are making different living. Tuy là họ khác nhau về quốc độ, về niềm tin, về căn tánh và về nghề nghiệp, nhưng mà ở đây tôi sẽ đưa ra một câu trả lời chung nhất cho tất cả, dầu cho mọi người ở đây đang có những quan điểm khác nhau. Even though the way they make their living are different, to say the truth, all of them are making their living to live before they die. Okay? Yeah. Và cái câu trả lời đó là cái câu mà tôi sẽ trả lời câu hỏi đó là người ta đang làm cái việc là người ta muốn tồn tại, người ta muốn sống trước khi người ta chết. You agree with it? Thế quý vị có đồng ý với cái câu trả lời này hay không? Yes. They are making their living to live. They are preparing for their living, but they are not preparing to die. Họ đang kiếm sống, họ đang tìm mọi cách để tồn tại, để sinh sống, nhưng mà họ không chuẩn bị cái cách để họ chết. Who are those practicing at the part of main center? They are making living to live, or they are preparing to die. Những ai đang thực hành thiền ở tại Thiền Lâm Viện Pháp là những người đang chuẩn bị tìm kiếm để đi duy trì cái đời sống của họ, hay là những người đang chuẩn bị cho cái chết của họ? Difficult answer. Yeah? Difficult answer. No difficult. They are training their mind. Okay? They are preparing to die. Okay? Họ đang chuẩn bị tâm của họ, họ đang chuẩn bị cho cái sự chết của họ. Which are more? Those who are preparing to live and those who are preparing to die. Những người mà họ chuẩn bị cho cái đời sống của họ và những người chuẩn bị cho cái chết của họ thì số người nào là nhiều hơn? Like the example given by the Buddha. A little bit of soil on the fingernail, such number are preparing to die. The number of people, those who are the same with the great art, they are preparing to live. Đấy là câu hỏi tương tự như câu hỏi của Đức Phật là cát ở trên móng tay Đức Như Lai với lại cát trên địa đại. Những người mà chuẩn bị cho cái đời sống của họ thì nhiều như là đất trên địa đại, và những người mà chuẩn bị cho cái chết của họ thì ít như đất ở trên móng tay của Đức Như Lai. Do you agree with it? Quý vị và các bạn có đồng ý cái điều này không?
Who are you? Các bạn là ai? Quý vị là ai? Where are you now? Quý vị đang ở đâu? Now, you are on the fingernail. Now only. Bây giờ thì quý vị đang ở trên móng tay. Bây giờ thôi. If you go back home, what do you do? Khi mà quý vị về nhà thì quý vị làm gì? You are now jumping up on the fingernail for a moment, for a few days or for a few months. After that, you will jump down on the ground. Okay? Be careful. Careful. If you want to know how to die, you must consider about this. Okay? Bây giờ thì quý vị đang nhảy lên cái móng tay, móng tay của Đức Như Lai này, trong một vài ngày hay là trong một vài tuần hay là trong một vài tháng. Nhưng mà khi quý vị về nhà thì quý vị lại nhảy ra ngoài đất, cho nên là quý vị phải cân nhắc cái kỹ cái việc mà chuẩn bị chết cho mình. Have you home? Quý vị có nhà không? Yes. You have home to live. Quý vị có nhà để mà sống, để mà tồn tại. After this retreat, wherever you go, sau cái khóa thiền này thì quý vị sẽ đi đâu? yeah? After this retreat, wherever you go, đi đâu? Sau khi khóa thiền này, back home. Most of all, will go back home. Yeah? Hầu hết tất cả mọi người đều về nhà. Yes, you say, I have my home. Yes, you have your physical home. You have your physical home. Yeah. I call it physical home. Quý vị có nói rằng là chúng con sẽ về nhà. Vâng, đúng vậy, ai cũng có nhà. Nhà ở đây là cái nhà vật lý. But I want you to understand, in which home do you live more? Tôi muốn ở đây quý vị phải hiểu rõ cái nhà nào trong các cái nhà đó là quý vị muốn sống nhiều hơn, lâu hơn. You know which home do you live more? Nhà nào quý vị sống nhiều hơn? Okay. Some say or say. Yes. I want all of you understand more deeply. Even though you say that I live in my home, actually, you don't live in your home mostly. Cho dù là quý vị có nói rằng là con sống ở trong ngôi nhà của con, nhưng mà hầu hết là quý vị không sống trong ngôi nhà của mình. Mostly you live in the home of greed. Hầu hết là quý vị sống trong ngôi nhà của tham lam. In the home of hatred. Trong ngôi nhà của sân hận. In the home of delusion. Trong ngôi nhà của si mê. In the home of pride. Trong ngôi nhà của kiêu mạn. In the home of jealousy. Trong ngôi nhà của ganh tị, in the home of stinginess. Trong ngôi nhà của bọn xẻn, sang tham. Even though you live in your physical home, really you live in those home more. In the home of greed, in the home of hatred, in the home of delusion, in the home of pride, jealousy and stinginess. Tuy là quý vị nói con sống trong ngôi nhà của mình, nhưng mà thực sự là quý vị hầu hết là sống trong ngôi nhà của tham ái, sống không trong ngôi nhà của sân hận, sống trong ngôi nhà của si mê, của ngã mạn, của tà kiến, của ganh tị, bọn xẻn, vâng. Do you agree with it? Quý vị có đồng ý quan điểm này không? Which are more? Those who live in the home of Dhamma and those who live in the home of defilements. Số người nào là nhiều hơn? Số người đang sống trong ngôi nhà của giáo pháp, của chánh pháp, hay là số người
đang sống trong ngôi nhà của phiền não. Only a little bit of soil on the fingernail are living in the home of Dhamma. Thì có số ít cát ở trên móng tay của Đức Như Lai là đang sống trong ngôi nhà của Pháp mà thôi. So, for that reason, the Buddha, in the Dhammapada commentary, it is said, Pamattasacha Chattaro Apaya Sakabhiha Satisa. For the heedless, 404 states are like their home, their real home. Vì vậy mà trong chú giải của Kinh Pháp Cú có nói rằng đối với những ai phóng dật thì cái nơi mà 4 đoạn xứ là cái nơi mà thường trú của họ. Who are heedless? Ai là những người phóng dật? Those who live in the home of greed are heedless. Those ai đang sống trong ngôi nhà của tham ái, tham lam. Those who live in the home of hatred are heedless. Những người đang sống trong sân hận là những người. Those who make their living pursuing after sensuality are those who are heedless. Những người đang chạy theo đuổi vụ dục công đức là những người phóng dật. So, the number of people, those who are the same with the great other pursuing after sensuality, that they are all those who are heedless. Những người mà đang nằm trên địa đại hay là những người mà đang theo đuổi dục là tất cả những người ấy là những người phóng dật. Only those who are training their mind, practicing meditation, are those who live in the home of Dhamma, mindfully developing wisdom and concentration, that they are not the heedless, they are heedful. Chỉ có những người mà đang thực hành giáo pháp, đang thực hành phương pháp luyện tâm, đang bồi bổ và phát triển định tâm cũng như là trí tuệ, chỉ có những người ấy là những người không phóng dật, những người không phóng dật. Where do you want to be? On the fingernail or on the great earth? Thế quý vị muốn ở đâu? Ở trên móng tay hay là ở trên địa đại này? Fingernail. If it is so, what do you need to do? Nếu như mà quý vị muốn sống ở trên móng tay của Đức Như Lai thì quý vị cần phải làm gì? I suggest you to leave your physical home. Tôi khuyến nghị với các bạn là nên sống trong ngôi nhà của mình. Okay? That's why, how wonderful the example given by the Buddha. How great it is. Quý vị có tưởng tượng là thật là tuyệt vời làm sao cái ví dụ mà Đức Thế Tôn đã cho ở đây, đã đưa ra ở đây. Thật là vĩ đại làm sao cái ví dụ mà Đức Thế Tôn đã đưa ra ở đây. Birth and death are part and parcel of life. Sinh và tử là những cái hình thức ở trong cuộc đời này, những hình thức đóng khung trong cuộc đời này, là một phần của cuộc đời này. After being born as humans, we live. Sau khi sinh ra làm người, chúng ta sống. So we can see in this way too. Living, life and living and dying are part and parcel of life. Và chúng ta có thể nói rằng là sống trong cuộc đời này và chết đi, đó là một phần của cuộc đời này. I consider deeply about the people in the world, whether they know the responsibility that they have or not. Tôi đã suy nghĩ rất là nhiều và rất là kỹ, rất là sâu sắc về cái vấn đề mà trách nhiệm của người sinh ra trên cuộc đời này là gì. As there are two parts in life, to live and to die. Khi mà họ có hai phần, đó là phần sống và phần để chết. But I see that almost all the people in the world, they are just
preparing to live. Nhưng mà hầu hết tôi thấy mọi người trên thế gian này đều chuẩn bị để mà sống. They take the responsibility of one part of life, not of two. Họ chỉ nhận lãnh cái trách nhiệm thứ nhất, chỉ một trách nhiệm, đó là làm sao mà để sống còn. As living and dying is part and parcel of life, we should know how to take responsibility for these two parts. Khi mà sinh sống, khi mà sống và chết là hai phần của cuộc sống này, mà cho nên tất cả chúng ta cần phải nhận lãnh cái trách nhiệm đối với hai cái vấn đề này luôn. If we just prepare how to live, we take the responsibility of living. And if we are doing like this for the whole of our life, we are not taking the responsibility how to die. Nếu mà họ chỉ nhận lãnh lấy trách nhiệm, lấy cái nghĩa vụ để sinh sống, sinh tồn, mà họ không nhận lấy cái trách nhiệm thứ hai. If we are those who are preparing to live, we are just taking the responsibility of living. We are those who are not taking the responsibility of another part of life, which is to die. Nếu mà chúng ta chỉ sửa soạn để mà sống không thôi, chúng ta không nhận lấy trách nhiệm, chúng ta chỉ nhận lấy trách nhiệm để mà sống không thôi, thì chúng ta cũng lại bỏ quên mất cái trách nhiệm là để sửa soạn chết. Who are more those who take the responsibility to live and to die. Ai trong số hai hạng người là nhiều hơn, những người đang chuẩn bị để nhận lấy cái trách nhiệm sống, và những người đang chuẩn bị để nhận lấy cái trách nhiệm sửa soạn trong cái chết. So you know. Yes, you know. Quý vị biết rõ điều đó. What are the causes of falling into four states? Cái điều gì khiến cho con người bị đọa sanh vào trong bốn đường dữ? Greed, hatred, delusion, pride, jealousy, stinginess. These are the cause of suffering in the four states. Đó chính là tham, sân, si, mạn, nghi, sang tham, tật đố, vân vân. Đó chính là những cái nguyên nhân khiến cho chúng sanh phải chịu khổ sở trong bốn loại xứ. As I told all of you, almost all the people in the world, they live mostly in the home of greed, in the home of hatred, delusion, pride, jealousy, and stinginess. That they are cultivating the causes of suffering in the four states. Theo như tôi quan sát, thì hầu hết tất cả mọi người ở trên thế gian này, họ đang sống trong tham lam, sân hận, si mê, sợ hãi, mạn, nghi, vân vân. Họ đang gia tăng những cái nguyên nhân để khiến cho họ phải chịu lấy khổ đau trong cuộc đời này. That's why the Dhamma commentary says, for the heedless, four woeful states are like our real home. Chính vì lý do đó mà trong chú giải Pháp Cú đã nói rằng là đối với những ai mà phóng dật thì họ ra vào thường xuyên những cái ngôi nhà của khổ đau, bốn quả dữ. The cause of being born in the four states is greed, hatred, and delusion, pride, and jealousy. That if you live in the home of greed, in the home of hatred, in the home of delusion, pride, and jealousy, we will be those who are going to visit there again. Nếu những ai phóng dật
do tâm tham, sân si, mạng nghi, tật đố, tham sống trong những cái ngôi nhà của bất thiện pháp đó, thì đó chính là những cái người mà tiếp tục sinh vào trong cái ngôi nhà lửa đó một lần nữa mà lần nữa. So according to the Buddha, according to the teachings of the Buddha, human rain and celestial rain are the rain to which we visit for a while. Theo lời Đức Phật dạy thì cái cảnh giới của loài người cũng như là cảnh giới của chư thiên, đó là cái cảnh giới mà chúng ta chỉ thăm viếng trong giây lát. If when you visit somewhere, do you stay there long? Khi mà quý vị thăm viếng một nơi nào đó rồi thì quý vị ở đó lâu hay là mau? Do you stay there long? You don't stay there long. You can't stay. Quý vị không thể nào ở đó lâu dài được. You're unhappy to stay. Quý vị không có vui vẻ khi mà You want to go home. Quý vị muốn trở về nhà. Understand? Hiểu chứ? Okay? That's why be careful. Vì vậy phải rất là cẩn trọng. So you need to prepare how to die. Vì vậy quý vị cần phải sửa soạn làm thế nào để chết. If you want to be on the fingernail, you need to prepare to die. Nếu quý vị muốn được ở trên móng tay của Đức Như Lai thì quý vị cần phải sửa soạn làm sao để mà chết. That's why Buddha has no hesitation to give these examples. Vì lý do đó mà Đức Thế Tôn đã không hề do dự khi đưa ra ví dụ đó. I respect and appreciate very much the knowledge of the Buddha. Tôi đã hết sức là tán thán, hết sức là kính trọng, tôn kính cái lời dạy của Đức Bổn Sư. Consider, if the omniscient Buddha didn't appear in the world, how can we know such deep, real, logical, reasonable knowledge? Quý vị có thử hình dung xem, nếu như mà không có sự xuất hiện của một vị Phật toàn giác, thì làm sao mà chúng ta có thể biết được, hiểu được cái sự thực hết sức là hợp với lý trí và đáng thuyết phục như vậy. For that reason, you all need to practice meditation. It is the way of training your mind. Vì vậy mà tất cả quý vị ở đây cần phải thực hành thiền để huấn luyện tâm trí của mình. If you don't train your mind, it is impossible to take wholesome objects at the near death. Nếu quý vị không huấn luyện tâm của mình thì không thể nào có thể nhận lấy một cái đối tượng thiện lành hay là có được một cái tâm thức thiện lành ngay vào giờ phút tử tử. As I have told in my last Dhamma talk, the causes of being born in the human realm as humans, partially. Như tôi đã nói một phần trong cái thời thuyết pháp trước đây rồi, tôi đã nói cái nguyên nhân để được tái sanh vào trong thế giới loài người rồi. What are the causes of being born in the good realm? Đâu là cái nguyên nhân để được sanh vào trong những cảnh giới tốt đẹp, những cảnh giới tái sanh tốt đẹp? Accumulating the wholesome. Because of wholesome karma that appear at the near death, fortunately, we got the opportunity to be reborn in the human realm.
tại ngay cái thời điểm cần tử. May mắn làm sao cái thiện nghiệp nó xuất hiện ngay tại đấy. Đó là cái nguyên nhân khiến cho chúng ta được sanh trở lại, được tái sanh trở lại trong những cảnh giới tốt đẹp. I have told choosing the right word because of appearing of the wholesome object fortunately at the near that moment we could be reborn as humans. Tôi đã chọn lấy một cái từ rất là chính xác ở đây, quý vị lắng nghe nhé. Tôi đã chọn lấy một cái từ rất là chính xác ở đây, đó là thật là may cái sự xuất hiện của cái thiện nghiệp ngay tại cái thời khắc cần tử, kể từ cái chết, thời khắc kể từ cái chết. Now, all of you are practicing meditation. Bây giờ tất cả quý vị đang thực hành thiền. All of you are healthy enough, strong enough to practice meditation now. Tất cả quý vị đều có đủ sức khỏe cũng như là có đủ sức mạnh để mà thực hành thiền. Even though you are healthy, strong enough to practice meditation, is it easy to maintain focusing on the object longer time? Tuy là quý vị có sức khỏe, quý vị có sức mạnh, có sức lực, nhưng mà quý vị có dễ dàng tập trung trên một đối tượng lâu được không? Is it easy? Có dễ không? Yeah. Now I told you, you are healthy, you are strong enough to be mindful. Even in this bodily condition, you encounter difficulty. Đấy, tôi đã ngay trong lúc này quý vị là những người có đủ sức khỏe, có đủ sức mạnh, nhưng mà quý vị vẫn cảm thấy là khó khăn khi mà quý vị tập trung để ý theo dõi và nhìn tỉnh giác trên đối tượng. One day, you and I, all of us, are going to die. Rồi một ngày, bạn và tôi, tất cả sẽ chết đi. When we are about to die, we are seriously ill. Ill. Yêu. Và ngay cái thời khắc mà chúng ta sắp sửa rời bỏ khỏi cõi đời này, chúng ta bị bệnh trầm trọng. No body strength. Không còn sức lực. No mental energy. Không có một sinh lực tâm linh nào. Seriously ill. Và bệnh trầm trọng. Have no mindfulness. Không có niềm tỉnh giác. Feeling very unhappy. Và cảm thấy chán nản, cảm thấy thất vọng, buồn bã. How to pay attention to wholesome object by yourself? Thì làm sao tự mình quý vị có thể để ý đến những cái đối tượng thiện, những cái việc thiện được? Fortunately, if wholesome object appear, you will be fortunate. Nếu ngay lúc đó may mắn có một cái đối tượng thiện lành nó sinh khởi thì đúng là quý vị thật là may mắn thật. But as you all know, when we practice meditation, what we remember mostly what we have repeatedly done and what our mind incline and what we attach very much. Quý vị có thể hình dung khi mà quý vị thực hành thiền thì những cái gì là quý vị nhớ nhiều nhất, những cái khuynh hướng nào khiến cho quý vị nhớ nhất và những cái khuynh hướng tâm nào khiến cho quý vị nhớ nhất. The karma that's strong enough to give its result at the near death moment is what we have done repeatedly again and again. Những nghiệp mà thường hay trổ quả ngay trong giờ phút chúng ta sắp lìa đời, đó là những cái việc làm, những cái hành nghiệp mà chúng ta làm đi làm lại thường xuyên và liên tục. This karma have we done repeatedly
pursuing after sensuality or making wholesome deeds. Cái nghiệp nào? Cái nghiệp mà chúng ta theo đuổi dục lạc hay là cái nghiệp thiện của chúng ta? Nghiệp nào là nhiều hơn? You know. Quý vị biết rõ điều đó. Okay? A little bit of soil on the fingernail and the great art. Cái cát ở trên ngón tay và cát ở trên địa đàng. So now I just explain all of you. I'm explaining all of you after Buddha's question. I didn't talk about the answer of the bhikkhu. Right? Yeah. Now I'm just explaining related to Buddha's question, which is more. A little bit of sight that I have taken on my fingernail on the great art. Right? Bây giờ thì tôi chỉ mới giới thiệu cái câu hỏi của Đức Phật ra ở đây là đất ở đâu nhiều hơn, đất ở trên móng tay của Đức Như Lai hay là đất ở trên địa cầu này? Do you remember it? Quý vị có nhớ không? Yes. Are you aware of it? Quý vị có ghi nhận cái điều đó không? I didn't tell anybody, any of you, the answer of the bhikkhu. Buddha asked a question to many bhikkhus, right? Yeah. Now I'm explaining related to Buddha's question. Yeah. Okay? Là mới đây tôi chỉ mới đặt câu hỏi của Đức Phật ra mà thôi, chứ chưa nêu lên cái câu trả lời của chư vị tỳ khưu hoặc môn đệ của Đức Phật ngay tại đây. I'm explaining from a certain perspective, elaborating and making all of you understand more deeply on the Buddha's question. Tôi chỉ mới đưa ra giải thích một cách tỉ mỉ để cho quý vị có thể hiểu được những gì mà Đức Phật đang hỏi. As we live in the home of greed, in the home of hatred, delusion, pride, jealousy and stinginess. Khi mà chúng ta đang ngự trị ở trong ngôi nhà của tham lam, sân hận, si mê, mạn, nghi, tham sang, bỏng sẻn, v.v. Living in these home of defilements, we make our living, preparing how to live. Chúng ta ngự trị trong ngôi nhà, những ngôi nhà đó để mà sửa soạn cho cái đời sống của chúng ta. For that reason, most of the people in the world, they are not on the fingernail. Vì cái lý do đó, on the great art. Vì cái lý do đó mà hầu hết tất cả mọi người trên thế gian này đều không phải là những người đang sống trên ngón tay của Đức Như Lai, mà họ đang sống trên địa đàng. So, when the Buddha asked this question, bhikkhus gave an answer. Và vì vậy, khi mà Đức Thế Tôn hỏi câu hỏi đó, thì quý vị tỳ khưu đã trả lời. Buddha, the fully enlightened one, a little bit of soil you have taken on your fingernail is out of comparison to the great art. Và quý vị tỳ kheo đã trả lời như thế này: bạch Đức Thế Tôn, bạch Đức Toàn Giác, bạch Đức Thiền Thể, số lượng cát trên móng tay của Đức Ngài là không thể so sánh với đất ở trên địa cầu này. So, when the bhikkhus gave an answer, Buddha explained the Dhamma more. Và khi quý vị tỳ khưu trả lời Đức Phật, Ngài đã giải thích nhiều hơn nữa. Buddha said, bhikkhus, in the same way, when humans die, few are those who can be reborn as humans, who can be reborn as celestial beings. Many are those who fall to the fourfold states. Và Ngài giải thích thêm, cũng như vậy, đúng vậy, này chư tỳ khưu, những người sau khi thân hoại mạng chung bị tái sanh, bị đọa sanh vào
số người được tái sanh vào trong cõi người, trong các cõi trời là rất là ít ỏi, còn số người sau khi tới hoàn mạng chung bị đọa sanh không được sanh vào trong cõi người và cõi trời là nhiều. In the same way, when celestial beings die, few are those who can be reborn as humans or deva. Many are those who fall to the fourfold states. Cũng như vậy mà những chúng sanh cõi trời sau khi tới hoàn mạng chung sanh vào cõi người và cõi trời thì rất là ít, mà bị đọa sanh vào trong những cảnh khổ thì rất là nhiều. Also, Buddha continue, in the same way, when animals die, few are those who can be reborn as humans or deva. Many are those who fall to the fourfold states again. Cũng vậy, Đức Phật giải thích thêm, rất là ít người được tái sinh vào, rất ít chủng loài thú tái sanh vào trong cõi người và cõi trời, mà phần đông là bị đọa sanh vào trong 4 đường ác đạo. Buddha gave the reason, because many are those who don't practice morality. Và Đức Phật đã đưa ra một lý do, đó chính là phần đông người ta không thực hành giới hạnh. Only few are those who practice morality. Và chỉ rất là ít người thực hành giữ gìn giới hạnh. That's why, if we are just preparing to live, and if we are unaware of or heedless of preparing to die, we will be on the great earth. Vì vậy, khi mà tất cả chúng ta sửa soạn để mà sống, nhưng mà lại phóng dật, không có chuẩn bị cho sự chết, thì chúng ta lại sanh về trên đất ở trên địa đàng này. So now, I share with all of you the chance to be reborn in the fourfold states and the chance to be reborn in the good realms are very much different. Vì vậy mà tôi đã giải thích ra ở đây là cái cơ hội để mà chúng ta được xông vào trong cái cảnh giới tốt đẹp, và cái cơ hội để mà bị đọa sanh vào trong những cảnh khổ đau rất là khác biệt nhau. I haven't explained about why meditation practice is preparing to die. Tôi đã giải thích cái vấn đề tại sao cái việc hành thiền là cái việc chuẩn bị để mà chết. Now I share all of you. Why do we need to train our mind through practicing meditation? Tôi sẽ chia sẻ cùng tất cả quý vị tại sao chúng ta cần phải hành thiền để mà sửa soạn cho cái chết. By training the mind be the cause of knowing how to die cannot be explained today. It will take time. Dhamma today, I'm going to explain about it. Việc huấn luyện tâm để sẵn sàng chuẩn bị cho cái chết, tôi sẽ không giải thích trong cái buổi thuyết pháp hôm nay. Tôi sẽ giải thích trong cái thời pháp kế tiếp. Okay? Được không?